Những ngày qua, cái tên Hormuz liên tục xuất hiện trong các bản tin quốc tế. Nhưng lần này, nhịp điệu của sự việc dường như gấp gáp hơn, dồn dập hơn. Tình hình quanh eo biển Hormuz đang bước vào một giai đoạn căng thẳng mới. Chỉ trong vài ngày ngắn ngủi, hàng loạt biến cố đã nối tiếp nhau xảy ra tại vùng biển vốn luôn nhạy cảm này. Một con tàu chở hàng mang cờ Thái Lan Mayuri Nari bất ngờ trúng đạn khi đi ngang qua Hormuz. Nó đã bốc cháy và buộc thủy thủ đoàn phải rời bỏ con tàu. Không lâu sau, hai tàu khác, Wild Majesty của Nhật và Star Winnet treo cờ Marshall Islands cũng trở thành mục tiêu tấn công trên cùng tuyến hải trình. Song song với đó, tình báo phương Tây cho rằng Iran đã bắt đầu rải thủy lôi trong khu vực eo biển, khiến nhiều hãng vận tải buộc phải coi Hormuz như một vùng chiến sự. Dù rằng Mỹ tuyên bố đã phá hủy 16 tàu rải mìn của Iran, nhưng hệ thống hộ tống thương mại ven biển vẫn chưa được thiết lập. Hệ quả là lưu lượng tàu qua eo biển giảm mạnh lập tức, gần như ngưng trệ. Khoảng 300 tàu chở dầu vẫn đang bị kẹt trong vùng vịnh vì không dám đi qua. Còn một số quốc gia vùng vịnh thì đã bắt đầu chuyển dầu sang các tuyến đường ống trên đất liền để tránh thiệt hại. Điều này đã để lại một khoảng trống bất an trên tuyến hàng hải huyết mạch của thế giới. Những biến cố đó không chỉ là con số hay trên bản tin khô khan mà chúng ta đọc thấy hàng ngày. Trên thực tế, bất kỳ sự gián đoạn nào tại nút thắt quan trọng nhất thế giới với gần 20% lượng dầu thô toàn cầu đi qua mỗi ngày, nó đều có thể tạo ra những làn sóng chấn động từ giá nhiên liệu cho đến an ninh lương thực của nhiều quốc gia. Bức tranh đó cho thấy rõ mức độ dễ tổn thương của thương mại quốc tế trước các căng thẳng địa chính trị. Một cú đánh vào Hormuz không chỉ làm chậm lại vài chuyến tàu, mà còn có thể tạo hiệu ứng dây chuyền lên toàn bộ chuỗi cung ứng toàn cầu. Chỉ riêng việc rủi ro đóng tuyến tăng lên trong những ngày qua đã đủ để Brent có lúc bật lên trên 100 đô một thùng, thậm chí có phiên chạm vùng 119 đô trước khi điều chỉnh mạnh do các nước có tín hiệu bắt đầu xả dầu dự trữ chiến lược. IEA đánh giá thì đây là sự kiện gián đoạn năng lượng lớn nhất lịch sử hiện đại, khi mà sản lượng dầu toàn cầu mỗi ngày đang giảm tương đương 7% nguồn cung trên toàn thế giới. Những diễn biến này đã khiến dầu mỏ không còn là chuyện của giới đầu tư, mà đã là chuyện của chi phí sống hàng ngày, tâm lý xã hội, vận tải, thực phẩm và kỳ vọng lạm phát. Chiến sự Trung Đông đang biến thành một cú sốc giá đầu vào cho cả thế giới. Khi dầu tăng, không chỉ xăng tăng, cước tàu biển, bảo hiểm hàng hải, chi phí hàng không, logistics nội địa, phân bón, nhựa, hóa chất và cuối cùng là giá thực phẩm đều phải chịu áp lực. Và với một nền kinh tế mở như Việt Nam, tác động không đi theo đường thẳng Trung Đông xa Việt Nam, mà đi theo chuỗi dầu thế giới tới giá nhập khẩu, chi phí vận chuyển cho tới giá thành trong nước và cuối cùng là tâm lý tiêu dùng. Bạn có biết, chỉ trong đợt điều chỉnh gần nhất ở Việt Nam, xăng 95 loại 3 đã nhảy từ 22.340 đồng một lít ngày 5 tháng 3 lên 29.120 đồng một lít ngày 11 tháng 3, rồi lại bị kéo xuống 25.240 đồng một lít sau khi nhà điều hành đã dùng quỹ bình ổn. Chính truyền thông trong nước cũng đã mô tả các đợt điều chỉnh gần đây là phản ứng trước xung đột Trung Đông, gián đoạn Hormuz và biến động tại các nhà máy lọc dầu khu vực. Tức là chúng ta, những người ở phía bên kia của cuộc chiến, đang trực tiếp cảm nhận được độ rung lắc của Trung Đông qua chính ví tiền của mình. Có lẽ đó là lý do vì sao mà câu chuyện của Hormuz không chỉ là câu chuyện của Trung Đông, nó là câu chuyện về cách mà năng lượng vẫn đang định hình quyền luật của thế giới hiện đại. Và trong podcast ngày hôm nay, tôi muốn cùng các anh chị nhìn nhận câu chuyện này từ một góc độ rộng hơn một chút. Không chỉ là chiến sự, không chỉ là giá dầu, mà là một câu hỏi lớn hơn. Thế giới đang bước vào một giai đoạn mới của cuộc chơi năng lượng như thế nào, dưới góc nhìn của chim tinh. Tôi là Vashna Thiên Kim. Chào mừng các anh chị đã quay trở lại với Vashna Podcast,
nơi chúng ta cùng đọc bản đồ của một thế giới đang thay đổi. Nếu anh chị đã sẵn sàng, có thể nhấp một ngụm trà ấm và chúng ta sẽ bắt đầu câu chuyện của ngày hôm nay. Các anh chị thân mến, nếu chúng ta chỉ nhìn những gì đang xảy ra quanh eo biển Hormuz như một sự kiện thời sự và chỉ lo lắng về việc giá cả tiêu dùng đang thay đổi, thì có lẽ chúng ta sẽ bỏ lỡ một điều quan trọng hơn. Bởi vì câu chuyện này thực ra không chỉ bắt đầu trong khoảng 2 tuần vừa qua, và nó cũng không đơn giản là một căng thẳng mới giữa Mỹ và Iran. Hormuz chỉ là một điểm rất nhỏ trên bản đồ, nhưng cái điểm nhỏ đó nó lại nằm đúng nơi mà nhiều lớp lợi ích của thế giới chồng lên nhau, như năng lượng, thương mại, địa chính trị và cả những tính toán chiến lược của các cường quốc. Vì vậy, trong suốt chiều dài lịch sử hiện đại, không chỉ một lần sức nóng của chiến sự xuất hiện quanh nút cổ chai này. Nhưng có lẽ lần này, chúng ta cần nhìn kỹ hơn vào những gì đang diễn ra, bởi vì ảnh hưởng của nó sẽ không chỉ đến rồi đi như một câu chuyện thời sự như trước đây. Nó đang là một dấu hiệu rõ ràng hơn cho một giai đoạn chuyển dịch quyền lực rất lớn đã được khởi động. Và trong những giai đoạn như vậy, các biến động thường không đến theo một lần. Chúng sẽ đến theo từng đợt, giống như những con sóng. Ngọn sóng sau thường sẽ cao hơn ngọn sóng trước. Và điều chúng ta cần làm không phải chỉ là lo lắng mỗi khi con sóng xuất hiện, mà phải tìm hiểu xem đại dương đang thay đổi như thế nào. Vì vậy, để hiểu vì sao cuộc sống của chúng ta có thể bị ảnh hưởng mỗi khi một nút thắt như là Hormuz rung chuyển, có lẽ chúng ta cần nhìn rộng hơn một chút, không chỉ nhìn vào eo biển này, mà phải nhìn vào cách hệ thống năng lượng của thế giới đang vận hành. Nếu ta nhìn vào bản đồ, eo biển Hormuz thực ra không phải là một tuyến hàng hải quá lớn, nó chỉ là một dải nước khá hẹp nằm ở giữa Iran và bán đảo Ả Rập. Nhưng cái điều khiến Hormuz trở thành một nơi đặc biệt không nằm ở kích thước của nó, mà nằm ở vai trò của nó trong hệ thống năng lượng của thế giới. Phần lớn thì dầu mỏ từ Vịnh Ba Tư, Saudi Arabia, Iraq, Kuwait, UAE khi muốn đi ra thị trường thế giới gần như đều phải đi qua tuyến này. Nói cách khác, nếu chúng ta tưởng tượng hệ thống năng lượng toàn cầu như một mạng lưới mạch máu, thì Hormuz giống như một động mạch lớn. Và khi một động mạch bị siết lại, dù chỉ một chút thôi, thì toàn bộ hệ thống phía sau đó cũng bắt đầu những phản ứng dây chuyền. Và thị trường năng lượng, nó không chờ đến khi dòng dầu thực sự bị cắt, chỉ cần nguy cơ xuất hiện, phản ứng đã bắt đầu. Bởi vì trong thị trường năng lượng, người ta không chỉ giao dịch dầu của ngày hôm nay, họ đang giao dịch kỳ vọng về nguồn cung của tương lai. Nếu có khả năng Hormuz bị gián đoạn, dù cho là vì chính sự hay do phong tỏa, hay thậm chí là do rủi ro vận chuyển tăng lên, thì điều đó lập tức được phản ánh vào giá. Đó là lý do vì sao mà mỗi lần Trung Đông căng thẳng, giá dầu thường biến động rất là mạnh. Và nếu ta nhìn rộng ra hơn một chút, thì đây không phải là lần đầu tiên xảy ra điều này. Trong nhiều thập kỷ qua, Trung Đông gần như luôn nằm ở trung tâm của những biến động lớn về năng lượng, bởi vì khu vực này nắm giữ một phần rất lớn trữ lượng dầu của thế giới. Và trong suốt thế kỷ 20, dầu mỏ chính là nguồn năng lượng đã định hình trật tự kinh tế toàn cầu. Điều đó khiến Trung Đông trở thành một khu vực rất đặc biệt, không chỉ vì tài nguyên của nó, mà vì bất kỳ sự bất ổn nào ở đây cũng có thể lan ra toàn bộ hệ thống kinh tế của thế giới. Nhưng có lẽ điều đáng suy nghĩ hơn là sau rất nhiều thập kỷ phát triển công nghệ, toàn cầu hóa và những cuộc cách mạng năng lượng khác nhau, vậy mà hệ thống năng lượng của thế giới vẫn chưa thực sự thoát khỏi sự phụ thuộc vào những điểm nghẽn như thế này. Các anh chị có nhìn thấy cùng kiên không? Chúng ta có thể nói nhiều về năng lượng tái tạo. Chúng ta cũng có thể nói về xe điện hay thậm chí là trí tuệ nhân tạo.
Nhưng phía dưới tất cả những thứ đó, hệ thống năng lượng của thế giới vẫn đang vận hành trên những tuyến vận chuyển vật lý rất cụ thể. Những con tàu chở dầu phải đi qua những vùng biển rất hẹp. Những đường ống vẫn phải đi qua những khu vực địa chính trị phức tạp. Và vì vậy, mỗi khi một trong những điểm đó bắt đầu rung chuyển, thì toàn bộ hệ thống phía trên cũng bắt đầu rung theo. Nếu ta nhìn theo góc độ đó, câu chuyện của Hormuz không chỉ là một sự kiện địa chính trị. Nó giống như một lời nhắc nhở rằng hệ thống năng lượng của thế giới hiện nay thực chất vẫn đang vận hành dựa trên một nền tảng dễ bị tác động hơn chúng ta tưởng. Và đó cũng là lý do vì sao mỗi lần khu vực này căng thẳng, thị trường không chỉ phản ứng với sự kiện hiện tại, nó đánh giá rủi ro của hệ thống trong tương lai, và nó đang phản ứng với một câu hỏi lớn hơn nhiều, rằng nếu những tuyến năng lượng quan trọng của thế giới bắt đầu trở nên bất ổn, thì trật tự năng lượng của thế kỷ 21 sẽ được định hình như thế nào? Năng lượng không chỉ là một loại hàng hóa, nó là nền tảng của gần như mọi hoạt động của nền kinh tế. Chúng ta đều biết điều đó, nhưng không phải lúc nào cũng hiểu thấu được nó một cách trực tiếp. Trong lịch sử hiện đại, năng lượng gần như luôn nằm ở trung tâm của quyền lực quốc gia, và đó cũng là lý do vì sao mà rất nhiều cuộc xung đột lớn của thế giới, khi nhìn sâu hơn, đều có liên quan đến năng lượng, như Trung Đông, Nga, châu Âu, Mỹ, Trung Quốc. Những tuyến hàng hải chiến lược, tất cả đều xoay quanh một câu hỏi rất đơn giản, rằng ai kiểm soát nguồn năng lượng của thế giới? Thế kỷ 19, khi nước Anh trở thành cường quốc công nghiệp đầu tiên, nền tảng của sức mạnh đó là than đá. Than cung cấp năng lượng cho nhà máy, cho tàu hơi nước, cho đường sắt. Nó là thứ giúp nước Anh vận hành một hệ thống công nghiệp và thương mại lớn chưa từng có. Đến thế kỷ 20, trung tâm năng lượng của thế giới chuyển dần sang dầu mỏ. Trong suốt hơn một thế kỷ, dầu mỏ gần như là nguồn năng lượng định hình trật tự của thế giới. Những cuộc chiến ở Trung Đông, những liên minh quốc tế, thậm chí cả sự thịnh vượng của nhiều quốc gia đều gắn với dầu mỏ. Dầu không chỉ vận hành xe hơi, máy bay hay những cỗ máy công nghiệp khổng lồ, nó còn vận hành quân đội, logistics, nông nghiệp, hóa chất và gần như là toàn bộ sự vận hành của thế giới hiện đại. Và khi dầu trở thành nguồn năng lượng trung tâm, những nơi sở hữu dầu cũng trở thành những nơi đặc biệt quan trọng. Và Trung Đông, dù chỉ là một khu vực khá nhỏ trên bản đồ, nhưng sẽ luôn xuất hiện trong những câu chuyện lớn của địa chính trị. Vì kiểm soát năng lượng luôn đồng nghĩa với việc có ảnh hưởng lớn trong hệ thống quốc tế. Nhưng mà câu chuyện năng lượng không chỉ nằm ở việc ai sở hữu trữ lượng dầu lớn hơn, nó còn nằm ở việc ai kiểm soát được các tuyến vận chuyển năng lượng đi khắp thế giới. Những tuyến hàng hải, những đường ống, những điểm nghẽn như Hormuz, Malacca hay là Suez. Nếu một quốc gia hoặc một liên minh có thể kiểm soát những tuyến này, họ sẽ nắm quyền lực trong tay. Và nếu nhìn vào thế giới hiện nay, chúng ta nói rất nhiều về công nghệ, về trí tuệ nhân tạo, về nền kinh tế số, thì phía dưới tất cả những thứ đó, câu chuyện năng lượng vẫn chưa hề biến mất. Thậm chí, ở một góc độ nào đó, nó đang trở nên quan trọng hơn. AI cần những trung tâm dữ liệu khổng lồ. Những trung tâm dữ liệu đó thì cần điện. Xe điện cần pin, pin cần lithium và nhiều kim loại hiếm. Những hệ thống công nghiệp mới của thế giới đang bắt đầu xây dựng trên những loại năng lượng khác, nhưng logic quyền lực ở phía sau thì vẫn giống như cũ. Rằng quốc gia nào kiểm soát được năng lượng hoặc kiểm soát được chuỗi cung ứng năng lượng thì sẽ có lợi thế quyền lực rất lớn trong trật tự quốc tế. Và vì vậy, khi nhìn vào những gì đang xảy ra quanh Hormuz hôm nay, chúng ta có thể không chỉ đang nhìn thấy một sự kiện địa chính trị, mà chúng ta đang nhìn thấy một phần của cuộc chơi năng lượng lớn hơn rất nhiều đang diễn ra trên thế giới. Một cuộc chơi mà trong đó, các cường quốc đang cố gắng định hình trật tự năng lượng của thế kỷ 21. Vậy quá rõ, dù công nghệ có thay đổi đến đâu, năng lượng vẫn là nền tảng của quyền lực. Nhưng trong vài năm gần đây, có một sự dịch chuyển mạnh mẽ đang âm thầm diễn ra.
Một loạt công nghệ mới bắt đầu thay đổi cách mà thế giới tiêu thụ năng lượng. Cuộc chiến năng lượng của thế kỷ 21 có thể không chỉ xoay quanh dầu mỏ nữa. Nó liên quan tới điện, tới pin, tới uranium, tới lithium và cả tới những trung tâm dữ liệu khổng lồ đang vận hành trí tuệ nhân tạo. Hãy lấy ví dụ về trí tuệ nhân tạo. AI thường được nói đến như một cuộc cách mạng về công nghệ, về dữ liệu, về thuật toán. Nhưng phía dưới tất cả những thứ đó, AI thực ra là một hệ thống tiêu thụ năng lượng khổng lồ. Các trung tâm dữ liệu vận hành AI cần một lượng điện rất lớn. Một số ước tính cho thấy trong vài năm tới, nhu cầu điện của các trung tâm dữ liệu có thể tăng gấp nhiều lần so với con số khổng lồ hiện nay. Điều đó có nghĩa là khi AI càng phát triển, câu hỏi về năng lượng sẽ càng trở nên quan trọng hơn bao giờ hết trong thế giới hiện đại đang bị phụ thuộc vào nó. Một ví dụ khác là xe điện. Xe điện đang được xem là một bước chuyển lớn trong ngành giao thông, nhưng để sản xuất pin cho hàng trăm triệu chiếc xe điện, thế giới cần một lượng rất lớn các kim loại như lithium, cobalt và nickel. Vì vậy, trong vài năm gần đây, công nghệ mang đến cho chúng ta một khái niệm mới xuất hiện: lithium, dầu mỏ của thế kỷ 21. Không phải vì lithium giống dầu mỏ, mà vì nó đang trở thành một trong những tài nguyên chiến lược mới của thế giới. Những quốc gia kiểm soát được nguồn cung lithium hoặc chuỗi sản xuất pin thì có thể nắm giữ một lợi thế rất lớn trong hệ thống công nghiệp tương lai. Cùng lúc đó, một xu hướng khác cũng đang quay trở lại, đó là điện hạt nhân. Trong nhiều năm, điện hạt nhân từng bị xem là một sự lựa chọn rủi ro, nhưng khi nhu cầu điện của thế giới tăng lên, đặc biệt là từ các ngành công nghệ mới, nhiều quốc gia một lần nữa đã bắt đầu xem lại vai trò quan trọng của năng lượng hạt nhân. Bởi vì nó là một trong số ít nguồn năng lượng có thể cung cấp lượng điện rất lớn và ổn định. Nếu nhìn tất cả những xu hướng này cùng một lúc, chúng ta sẽ thấy một điều khá rõ ràng rằng thế giới không chỉ đang đối mặt với những căng thẳng năng lượng như Hormuz, nó đang thật sự bước vào một giai đoạn tái cấu trúc toàn bộ hệ thống năng lượng. Một phần của hệ thống cũ vẫn còn tồn tại là dầu mỏ, các tuyến vận chuyển, những điểm nghẽn địa chính trị. Nhưng song song đó, một hệ thống mới cũng đang bắt đầu hình thành là hệ thống điện, hệ thống pin, hệ thống của những chuỗi cung ứng năng lượng hoàn toàn khác. Và khi hai hệ thống đó cùng tồn tại trong một khoảng thời gian, thì các biến động thường sẽ trở nên mạnh hơn. Các cường quốc không chỉ đang cạnh tranh trong hệ thống cũ, họ cũng phải đang cố gắng định vị mình trong hệ thống mới dưới nhiều hình thức khác nhau. Chiến sự cũng có thể là một trong những sự lựa chọn cơ bản. Vì vậy, khi ta nhìn những sự kiện như Hormuz ngày hôm nay, có lẽ chúng ta không chỉ đang nhìn thấy một điểm nóng địa chính trị, chúng ta đang nhìn thấy một phần của sự dịch chuyển năng lượng lớn hơn của thế giới. Một giai đoạn mà năng lượng trở thành vấn đề trung tâm của công nghệ và kinh tế. Một sự dịch chuyển có lẽ sẽ định hình cách mà quyền lực toàn cầu được phân bổ trong nhiều thập kỷ tới. Các anh chị thân mến, trong chiêm tinh học, mỗi giai đoạn lịch thường gắn liền với những chu kỳ dài của các hành tinh. Những chu kỳ này không tạo ra sự kiện theo nghĩa trực tiếp, nhưng chúng sẽ phản ánh những nhịp chuyển lớn của xã hội và của nền văn minh. Nếu quan sát câu chuyện năng lượng của thế giới theo góc nhìn chiêm tinh, điều thú vị là nhiều sự dịch chuyển năng lượng lớn của lịch sử thường trùng với những chu kỳ của thiên vương tinh như Uranus và diêm vương tinh Pluto. Hai hành tinh này thường liên quan đến những thay đổi sâu của hệ thống. Thiên vương thường gắn với những thứ như điện, công nghệ, những đột phá bất ngờ và những sự thay đổi mang tính hệ thống. Còn diêm vương tinh thường liên quan đến những sự dịch chuyển sâu hơn như quyền lực, cấu trúc xã hội và những giai đoạn mà trật tự cũ bắt đầu bị thay thế. Nếu ta nhìn lại lịch sử, nhiều bước ngoặt năng lượng của thế giới thường xảy ra khi thiên vương thay đổi vị trí trong hoàng đạo
hoặc tạo ra những góc mạnh với các hành tinh lớn khác. Ví dụ, trong những năm 1940, khi Thiên Vương tinh Uranus đi qua cung song Tử, thế giới đã chứng kiến một loạt những đột phá về công nghệ chiến tranh và năng lượng. Trong đó có cả sự ra đời của năng lượng hạt nhân. Những bước ngoặt như vậy thường không chỉ là câu chuyện của công nghệ, chúng thường kéo theo cả những thay đổi lớn về quyền lực toàn cầu. Còn ở trong giai đoạn hiện nay, Kim quan sát thấy có hai chuyển động khá đáng chú ý. Chuyển động thứ nhất là Thiên Vương tinh Uranus trong chu kỳ 2018 đến 2026. Nó là hình ảnh điển hình của biến động trong tài nguyên, vật chất, tiền và năng lượng. Kim Ngưu cai quản đất đai, giá trị hữu hình, nguồn lực duy trì đời sống. Thiên Vương tinh thì phá đi sự ổn định, tạo nên sự rung lắc và những cú sốc. Nếu ta đọc theo ngôn ngữ biểu tượng thì đây là giai đoạn thế giới buộc phải học lại bài học rằng những thứ tưởng như chắc chắn nhất sẽ là dễ biến động nhất, như điện, nhiên liệu, lương thực, giá sinh hoạt. Nếu nhìn lại những gì đã diễn ra từ khoảng năm 2018 đến nay, chúng ta có thể thấy điều đó khá rõ. Kim sẽ liệt kê ra một số thứ như chiến tranh năng lượng giữa Nga và châu Âu, khủng hoảng khí đốt ở châu Âu, những tranh luận ngày càng lớn về năng lượng tái tạo, và gần đây hơn là cuộc đua quanh những tài nguyên mới như lithium, những thứ đang trở thành nền tảng của năng lượng tương lai. Tất cả những câu chuyện đó, ở một cách nào đó, đều đang xoay quanh tài nguyên và năng lượng. Chuyển động thứ hai là Diêm Vương tinh Pluto. Nó đang đi vào Bảo Bình trong chu kỳ 2024 đến 2044. Diêm Vương tinh thì thường gắn với những thay đổi sâu về quyền lực, còn Bảo Bình lại liên quan đến những hệ thống công nghệ, mạng lưới và những cấu trúc mới của xã hội. Khi Diêm Vương tinh đi vào Bảo Bình, lịch sử thường bước vào những giai đoạn mà công nghệ và các hệ thống mới bắt đầu thay đổi cách thế giới vận hành. Nếu nhìn vào hiện tại, chúng ta có thể thấy khá nhiều dấu hiệu của điều đó. Các anh chị có thể thấy AI đang bùng nổ một cách thiếu kiểm soát. Các trung tâm dữ liệu thì tiêu thụ lượng điện khổng lồ. Nhiều quốc gia bắt đầu quay trở lại với điện hạt nhân. Rồi những hệ thống năng lượng mới đang được xây dựng để phục vụ cho một nền kinh tế công nghệ ngày càng lớn. Vì vậy, khi ta đặt tất cả những điều này cạnh nhau, từ biến động của Hormuz cho đến những chuyển dịch công nghệ, có lẽ chúng ta sẽ thấy một bức tranh lớn hơn. Thế giới đang bước vào một chu kỳ mà năng lượng điện, dữ liệu và công nghệ sẽ trở thành nền tảng mới của quyền lực toàn cầu. Và nếu điều đó đang diễn ra, thì những biến động của hệ thống năng lượng hôm nay có thể chỉ mới là những tín hiệu đầu tiên của một chuỗi biến động tiếp diễn. Nói cách khác, cuộc chiến năng lượng hiện nay không chỉ là chiến về dầu của thế kỷ 20, mà nó còn là một cuộc chuẩn bị cho hạ tầng điện, AI, dữ liệu và chuỗi cung ứng khoáng sản của thế kỷ 21. Xung đột hiện tại không phải là một tai nạn Trung Đông, mà ta phải nhìn nó là một pha chuyển trục lịch sử. Tuy nhiên, ngoài Thiên Vương tinh và Diêm Vương tinh, bầu trời lúc này còn đang hé lộ một chuyển động khác đầy bí ẩn. Rằng Thổ tinh, Saturn và Hải Vương tinh, hai hành tinh vốn mang năng lượng đối lập, lại đang cùng tiến vào một cung Bạch Dương. Cung Bạch Dương trong Chim Tinh là biểu tượng của hành động trực diện. Khi Bạch Dương được đánh thức, lịch sử thường bước sang những chương đầy tiếng động, nơi các quốc gia hành động mạnh mẽ và rõ ràng hơn. Nhưng lần này, Bạch Dương không đi một mình, nó đi cùng Thổ tinh, một hành tinh của cấu trúc, giới hạn, thực tế, cứng rắn, và Hải Vương tinh là một hành tinh của niềm tin, lý tưởng, đôi khi là những ảo ảnh chiến lược. Mẫu hình này là chỉ báo rất đáng chú ý cho chủ đề chiến tranh, biên giới, quyền lực hành động và ảo tưởng chiến lược. Bạch Dương đẩy năng lượng chủ chiến, còn Thổ tinh và Hải Vương tinh đi cùng nhau thường tạo ra một pha vừa siết cấu trúc vừa làm lộ ảo tưởng. Theo ngôn ngữ của Chim Tinh thì đây là thời kỳ những khẩu hiệu lớn bắt đầu va chạm với thực tế khắc nghiệt. Các bên có thể bước vào hành động với niềm tin mạnh, nhưng rồi phải quay trở lại đối diện với bài toán về năng lực thật, hậu cần thật, nguồn lực thật. Điều đó sẽ khớp với cuộc chiến năng lượng hiện nay.
Trong những cuộc cạnh tranh như vậy, không phải bên nào mạnh hơn là thắng, mà bên nào chịu được áp lực lâu hơn thì mới có thể duy trì được đại cục. Năng lượng trở thành trung tâm của quyền lực bởi nó quyết định khả năng duy trì một hệ thống qua thời gian. Và còn một chi tiết nhỏ nhưng không kém phần quan trọng, đó là thủy tinh Mercury đang nghịch hành trong cung song ngư Pisces. Đây là giai đoạn mà thông tin trở nên nhiễu loạn, tin đồn và suy đoán dễ dàng thổi bùng tâm lý thị trường. Trong ngắn hạn, anh chị cũng đừng ngạc nhiên nếu thấy giá dầu vẫn còn lên xuống mạnh, vì mỗi tiêu đề mới đều có thể kéo đám đông sang một cực khác. Nhưng nếu gạt bỏ được lớp nhiễu đó, điều hiện ra ở phía dưới mới thật sự đáng chú ý. Hệ thống năng lượng toàn cầu đang bước vào một giai đoạn thử thách rất thật, nơi lý tưởng, thực tế và sức chịu đựng cùng nhau sẽ được đem ra kiểm chứng. Cuộc chiến ở Trung Đông không chỉ là một sự kiện, nó đang báo hiệu cho chúng ta biết về một chu kỳ mà tài nguyên, năng lượng và chi phí sống sẽ trở thành chiến trường trung tâm của đời sống hiện đại. Các anh chị thân mến, nếu nhìn từ chiêm tinh, bức tranh cho thấy đây không phải là một con sóng ngắn, thì khi nhìn xuống thực tế, điều đó có đúng không? Liệu những chuyển động trên bầu trời có đang phản chiếu thành những gì rất cụ thể ở dưới mặt đất? Liệu cuộc chiến này rồi sẽ lắng xuống êm đềm, hay phần bất ổn thật sự chỉ mới bắt đầu lộ ra? Và đó là chỗ mà Kim muốn dừng lại thêm một chút. Những ngày gần đây, Washington liên tục phát ra những tín hiệu rằng cuộc chiến này có thể sớm được kiểm soát. Có lúc là các phát biểu nhấn mạnh khả năng đàm phán, có lúc là những lời cảnh báo rất cứng rằng Iran sẽ phải gánh chịu hậu quả nghiêm trọng nếu tiếp tục gây tổn thất cho lực lượng Mỹ và đồng minh ở Trung Đông. Cùng lúc đó, từ phía Nga và Trung Quốc cũng đã xuất hiện những lời kêu gọi hạ nhiệt và quay trở lại với giải pháp ngoại giao. Nếu ta chỉ nhìn bề mặt, điều đó có thể tạo ra một cảm giác rằng cuộc chiến này rồi sẽ sớm khép lại, rằng sau một vài đợt trả đũa, các bên sẽ tìm được một điểm dừng, rồi thị trường sẽ ổn định hơn, giá dầu sẽ hạ bớt và mọi thứ rồi sẽ quay về nhịp cũ. Nhưng Kim lại cho rằng có lẽ phải cần cẩn thận hơn với cảm giác đó trong bối cảnh hiện tại. Bởi vì chiến tranh trong nhiều trường hợp không kết thúc cùng lúc ở tất cả các tầng. Có thể phần chiến tranh nóng sẽ hạ nhiệt trước, nhưng phần bất ổn ngầm lại bắt đầu phát triển mạnh hơn rất nhiều. Và với câu chuyện Mỹ-Iran lần này, nguy cơ lớn không chỉ nằm ở số lượng tên lửa hay các đợt không kích hiện tại. Nguy cơ lớn hơn nằm ở chỗ, nếu những tổn thương biểu tượng và thương vong dân sự đã đi quá xa, thì kể cả khi chiến trường chính được hạ âm lượng, phần còn lại của cuộc chiến vẫn có thể tiếp tục dưới một hình thức khác. Reuters cho biết, các cuộc ném bom đã gây thương vong rất lớn tại Iran, cái chết của thủ lĩnh tối cao Ali Khamenei và các cuộc tấn công gây thương vong dân sự nặng nề. Trong đó ta phải kể đến thông tin từ một điều tra riêng của Reuters cho thấy một trường nữ sinh đã bị tên lửa Mỹ đánh trúng, làm chết khoảng 175 em học sinh. Những sự kiện như vậy không tự động lập tức dẫn tới một làn sóng trả thù toàn cầu có tổ chức, nhưng năng lực sản sinh hận thù chính trị của cuộc chiến là cực kỳ lớn. Chúng làm tăng mạnh xác suất của một chu kỳ báo thù kéo dài, nhất là qua các kênh bất đối xứng, phi nhà nước và ủy nhiệm. Điều đó có nghĩa là gì? Nó có nghĩa là ngay cả khi hai chính phủ tìm được một cách nào đó để hạ nhiệt phần chiến tranh trực diện, thì vẫn còn nguyên đó nguy cơ của những đòn trả đũa phi đối xứng, những vụ quấy rối hàng hải, những cuộc tấn công rải rác vào tàu hàng, những chiến dịch mạng và một trạng thái bất ổn kéo dài khiến cả hệ thống năng lượng phải sống trong tình trạng đề phòng. Thực ra, những ngày qua đã cho thấy điều đó rất rõ. Dầu không chỉ tăng vì thiếu nguồn cung thật, dầu tăng vì thị trường bắt đầu định giá một thế giới mà rủi ro gián đoạn sẽ kéo dài hơn. Reuters đã ghi nhận giá dầu bật mạnh khi các vụ tấn công vào tàu chở dầu ở vùng vịnh làm tan biến hy vọng giảm leo thang nhanh. Goldman Sachs cũng nâng dự báo giá dầu vì cho rằng gián đoạn quanh Hormuz có thể kéo dài hơn dự tính ban đầu. Và ở đây lại xuất hiện một câu hỏi còn thú vị hơn. Liệu những biến động năng lượng này có vô tình đang phục vụ lợi ích chiến lược của Mỹ hay không?
Kim không cho rằng cần thiết kết luận quá cực đoan rằng Mỹ có tạo ra chiến tranh để hưởng lợi từ giá dầu cao hay không. Điều đó là một bước nhảy quá xa. Nhưng cũng không thể phủ nhận rằng vị thế năng lượng của Mỹ hiện nay rất khác so với vài thập kỷ trước. Ta có thể thấy, nhờ cuộc cách mạng dầu đá phiến, Mỹ hiện là một trong những nhà sản xuất dầu lớn nhất thế giới. Khi giá dầu ở vùng cao, ngành shale oil của Mỹ có lợi hơn rất nhiều. Những ngày qua, Mỹ đã phải xả 172 triệu thùng từ kho dự trữ chiến lược như một phần trong đợt xả 400 triệu thùng, phối hợp với IEA để hạ nhiệt giá dầu đang tăng vì chiến sự. Và đúng vào lúc giá dầu leo thang, truyền thông Mỹ lại đồng loạt nói tới các kế hoạch xây dựng nhà máy lọc dầu mới cho dầu đá phiến trong nước. Điều này như một bước đi mở rộng chuỗi giá trị năng lượng của Mỹ đầu tiên sau 50 năm. Ở mức độ chiến lược, điều đó cho thấy một sự thật khá rõ. Ở trong một thế giới năng lượng bất ổn, Mỹ là một trong số rất ít cường quốc có khả năng vừa chịu đựng cú sốc, vừa tìm cách chuyển hóa cú sốc đó thành lợi thế công nghiệp và địa chính trị. Nhưng cái điều đáng nói hơn cả không phải là Mỹ có hưởng lợi bao nhiêu. Điều đáng nói là ngay cả khi chiến tranh hiện thời tạm dừng, cuộc chiến quyền lực về năng lượng vẫn không hề dừng lại. Nó chỉ chuyển từ trạng thái bom đạn trực diện sang sự đối đầu của sức bền. Ai chịu được giá dầu cao hơn? Ai giữ được chuỗi cung ứng lâu hơn? Ai bảo vệ được tuyến hàng hải lâu hơn? Ai còn đủ nguồn lực để duy trì hệ thống an ninh của mình qua một giai đoạn bất định kéo dài? Có lẽ vì vậy, khi nhìn câu chuyện này ở góc độ địa chính trị, cuộc chiến hiện tại có thể đang được hạ nhiệt, nhưng rất khó để kết thúc. Khả năng cao hơn là nó chuyển từ chiến tranh nóng sang một giai đoạn trả đũa, bất ổn hàng hải, tâm lý báo thù và biến động dầu kéo dài. Và trong nghĩa đó, đúng, những gì đang diễn ra lúc này cho thấy một sự trùng khớp với phân tích rằng cuộc chiến quyền lực về năng lượng sẽ không dừng lại, mà thậm chí còn có thể ngày một căng hơn, ngay cả khi Mỹ và Iran tạm thời hạ phần đối đầu trực diện xuống. Chiến sự lần này, vì vậy, có lẽ không chỉ là một biến cố riêng lẻ. Nó giống như một điểm mở ra cho một giai đoạn mới của lịch sử, nơi năng lượng, tài nguyên và sức bền của các hệ thống sẽ trở thành mặt trận trung tâm. Và đó cũng chính là điều mà chiêm tinh đã gợi mở cho chúng ta bằng những chuyển động lớn của chu kỳ. Nhưng có lẽ điều quan trọng hơn lại nằm ở phía sau đó. Anh chị hãy chú ý, ngay cả khi cuộc chiến hiện tại được hạ nhiệt bằng một tuyên bố nào đó hay bằng một thỏa thuận tạm thời nào đó, thì điều đó không có nghĩa là hệ thống năng lượng sẽ lập tức ổn định trở lại. Bởi vì sau chiến tranh, thứ còn sót lại không chỉ là những gì bị phá hủy trên mặt đất, mà nó còn là hận thù, là tâm lý muốn trả đũa, là sự đề phòng kéo dài trên các tuyến hàng hải, là những đợt đầu cơ mới của thị trường, và là một cảm giác bất an đã bắt đầu ngấm vào cách mà thế giới vận hành. Thì chỉ cần những thứ đó còn ở đó, biến động của năng lượng sẽ chưa thể dừng lại. Giá dầu sẽ có thể hạ xuống sau một tín hiệu đàm phán. Nhưng rồi chỉ cần một vụ tấn công mới, một lời đe dọa mới, hay thậm chí là một tin đồn mới thôi, thị trường lại bị kéo sang một cực khác. Cho nên, điều Kim cho rằng đáng để quan sát không chỉ là chiến tranh có dừng lại hay không, mà là sau khi tiếng súng dịu xuống, phần bất ổn còn lại sẽ kéo dài bao lâu. Và đó cũng là lý do vì sao mà những gì chúng ta vừa thấy trong mấy ngày qua, những hàng người xếp dài đến tận khuya để đổ xăng, tâm lý lo lắng lan ra rất nhanh chỉ sau vài đợt điều chỉnh giá, có lẽ sẽ không phải là hình ảnh chỉ xuất hiện một vài lần rồi thôi. Nếu gốc rễ của bất ổn chưa được xử lý, thì những làn sóng như vậy hoàn toàn có thể quay trở lại. Có thể không giống hệt như lần này, nhưng nó sẽ quay lại dưới một hình thức khác. Và vì vậy, điều chúng ta cần ngay lúc này không chỉ là ngồi chờ mọi thứ tự lắng xuống, mà là hỏi mình xem một câu hỏi rất thực tế. Nếu thế giới này đang bước vào một giai đoạn mà biến động năng lượng có thể lặp đi lặp lại nhiều lần, thì chúng ta nên chuẩn bị như thế nào để đi qua nó một cách ít thiệt hại nhất có thể?
Các anh chị thân mến, khi đã biết thế giới đang bước vào một giai đoạn biến động năng lượng như vậy, thì chúng ta nên chuẩn bị điều gì? Có lẽ đó là một câu hỏi rất thực tế mà anh chị sẽ đặt ra. Tất nhiên, điều Kim mong muốn rằng chúng ta sẽ không phải có những phản ứng theo kiểu hoảng loạn hay sống trong tâm thế nơm nớp lo sợ, lúc nào cũng chờ một cú sốc mới. Nhưng chuẩn bị đúng là chuẩn bị có tầng. Chuẩn bị để ngay khi giá cả biến động, mình không bị cuốn theo ngay lập tức. Chuẩn bị để khi một làn sóng mới xuất hiện, mình không bị mất phương hướng. Và chuẩn bị để nhìn thấy phía sau những biến động đó không chỉ là rủi ro mà còn là hướng đi của thời đại. Đầu tiên là ở tầng hộ gia đình. Điều đầu tiên này có lẽ ta sẽ thay đổi một giả định quen thuộc. Giá nhiên liệu cao và biến động có thể không còn là một cú sốc nhất thời. Nó có thể trở thành một trạng thái lặp lại trong một khoảng thời gian. Điều đó có nghĩa là mỗi gia đình nên bắt đầu quản trị lại ngân sách của mình với một giả định mới, như chi phí đi lại, giao hàng, vận chuyển và thậm chí cả thực phẩm. Có thể còn thất thường trong vài tháng tới. Với những gia đình đang có biên tài chính khá mỏng, thì đây có lẽ là lúc nên tăng quỹ dự phòng tiền mặt, giảm bớt những cam kết chi tiêu cứng và tránh vay ngắn hạn cho những khoản tiêu dùng không thật sự cần thiết. Ở tầng nghề nghiệp, tác động của năng lượng sẽ thể hiện rõ hơn. Những lĩnh vực bị ảnh hưởng trực tiếp nhất sẽ là vận tải, logistics, hàng không, ngư nghiệp xa bờ, các ngành dùng nhiều nhiên liệu, các doanh nghiệp nhập nhiên liệu đầu vào nặng. Ngược lại, các lĩnh vực gắn với hiệu quả năng lượng, điện, tối ưu vận hành, chuỗi cung ứng, nông nghiệp bền vững và dữ liệu có thể được nhìn lại bằng con mắt rất khác trong vài năm tới. Vì vậy, với thế hệ trẻ Việt Nam, bài học có lẽ không chỉ là theo ngành nào đang hot, mà quan trọng hơn là hiểu rằng nền kinh tế đang bị tái cấu trúc bởi năng lượng để nhìn ra con đường rộng hơn của tương lai. Ở tầng cộng đồng, Việt Nam cần chuẩn bị cho hai mặt trận cùng lúc là giá cả và tâm lý. Khi xăng dầu sốc, hiệu ứng lan sang thực phẩm và dịch vụ có thể làm bào mòn niềm tin của người tiêu dùng rất nhanh. Sự chuẩn bị đúng không chỉ là công cụ điều hành giá, mà còn là năng lực truyền thông minh bạch, điều phối logistics, giữ nhịp cung ứng và giảm hoảng loạn. Những cú sốc năng lượng nguy hiểm nhất không phải là lúc thiếu hàng thật, mà nó là lúc xã hội tin rằng sắp thiếu hàng. Và cuối cùng, có lẽ là một tầng chuẩn bị quan trọng nhất, đó là tầng tư duy. Trong nhiều thập kỷ, đời sống dân sự của chúng ta dường như tách khá xa khỏi những chuyển động địa chính trị lớn, nhưng thế giới đang thay đổi. Một sự kiện quân sự ở vịnh Persian hôm nay có thể ảnh hưởng tới bữa cơm, đơn hàng, giá ship, vé máy bay và kế hoạch tài chính của một gia đình ở Hà Nội hay Hồ Chí Minh chỉ sau vài ngày. Đó là thế giới mà chúng ta đang bước vào. Cuộc chiến hiện nay chưa chắc đã dẫn tới một cú sập toàn cầu ngay lập tức, nhưng nó đang phơi bày một điểm yếu rất thật của hệ thống hiện đại. Chúng ta đang xây dựng một nền kinh tế toàn cầu cực kỳ phức tạp, nhưng lại phụ thuộc vào một vài nút thắt năng lượng cực kỳ nhạy cảm. Chỉ cần một vùng biển bị bóp nghẹt, cả hành tinh đang lập tức chao đảo. Và khi nhìn từ góc độ chiêm tinh, với Thiên Vương tinh vẫn còn đang ở Kim Ngưu, Diêm Vương tinh thì đang tái cấu trúc ở Bảo Bình, còn Thổ tinh và Hải Vương tinh thì đang khởi động lại ở Bạch Dương. Kim sẽ không đọc những biến động này như những cơn giông nhất thời. Kim đọc nó như chương mở đầu của một thời kỳ mới, một thời kỳ mà năng lượng, tài nguyên và sức bền của xã hội sẽ trở lại trung tâm của lịch sử. Các anh chị thân mến, lịch sử của nhân loại thường không thay đổi một cách ngẫu nhiên. Những chu kỳ kinh tế, công nghệ, thậm chí là các chu kỳ chiêm tinh thường cùng lúc tạo ra những bước ngoặt của thời đại. Nhưng lịch sử cũng cho thấy một điều khác. Mỗi lần hệ thống cũ bắt đầu rung chuyển thì những hệ thống mới cũng bắt đầu hình thành. Những quốc gia, những cộng đồng và những con người hiểu được chuyển động của thời đại thường sẽ chuẩn bị sớm hơn cho giai đoạn tiếp theo. Có lẽ vì vậy mà những sự kiện ở rất xa
như một eo biển nhỏ ở Trung Đông, đôi khi lại đáng để cho chúng ta quan sát kỹ, không phải chỉ để lo lắng về những gì đang xảy ra hôm nay, mà để hiểu được rằng thế giới đang bước sang một chương mới của câu chuyện năng lượng và quyền lực. Nhưng mỗi lần thế giới bước vào một giai đoạn tái cấu trúc lớn, thường không chỉ có rủi ro, nó cũng mở ra những cánh cửa của cơ hội. Nếu quan sát kỹ hơn, Việt Nam thực sự đang ở một vị trí khá lý tưởng trong bản đồ năng lượng mới của châu Á. Chúng ta nằm gần ở những tuyến thương mại lớn, có tiềm năng đáng kể về năng lượng tái tạo và đang dần trở thành một mắt xích quan trọng trong chuỗi cung ứng mới của khu vực. Nếu thế giới thật sự bước vào một thời kỳ mà điện, dữ liệu và hiệu quả năng lượng trở thành nền tảng của nền kinh tế, thì những quốc gia biết đầu tư đúng vào hạ tầng năng lượng, công nghệ và nền tảng cung ứng có thể sẽ đi lên rất nhanh trong trật tự mới đang hình thành. Và như mọi lần trong lịch sử, câu hỏi quan trọng nhất không phải là điều gì đang kết thúc, mà đó là câu hỏi điều gì đang thực sự bắt đầu. Cảm ơn các anh chị đã dành thời gian lắng nghe và đi cùng Kim trong cuộc quan sát chiêm nghiệm này. Nếu các anh chị thấy chia sẻ này hữu ích cho hành trình quan sát và định hướng của bản thân, hãy ấn nút đăng ký và chủ động theo dõi bằng cách bật thông báo để không bỏ lỡ những tập podcast tiếp theo nhé. Hẹn gặp lại các anh chị tại Vajna Podcast vào mỗi tối thứ Sáu hàng tuần.